Xin chào quý vị và các bạn đã đến với chương trình tư vấn pháp luật của công ty luật trách nhiệm hữu hạn TLK. Và tôi là Hà Anh, người sẽ đồng hành cùng quý vị và các bạn trong chương trình ngày hôm nay. Đến với chương trình ngày hôm nay, tôi xin được giới thiệu chị Nguyễn Thùy Dương, chuyên viên tư vấn pháp lý của công ty luật trách nhiệm hữu hạn TLK. Xin chào chị Dương ạ. Rất vui khi được đồng hành cùng chị trong chương trình tư vấn pháp luật của công ty luật trách nhiệm hữu hạn TLK ngày hôm nay ạ. Xin chào Hà Anh và xin chào quý nhà đầu tư. Vâng, thưa quý nhà đầu tư, thời hạn hoạt động của dự án đầu tư là một trong những nội dung quan trọng được ghi nhận trong giấy chứng nhận đăng ký đầu tư, và việc triển khai thực hiện dự án đầu tư thì cần tuân thủ theo thời hạn mà nhà đầu tư đã đăng ký trong giấy, căn cứ vào nhu cầu của nhà đầu tư và cũng như là cái tình hình triển khai thực tế của dự án đầu tư. Trước khi hết thời hạn hoạt động của dự án đầu tư, nhà đầu tư có thể xem xét đến việc gia hạn thời hạn hoạt động của dự án đầu tư. Khi này thì nhà đầu tư cần phải chuẩn bị một bộ hồ sơ và nộp lên cơ quan nhà nước có thẩm quyền để xin gia hạn hoạt động của dự án, cũng như là để có thể tiếp tục hoạt động dự án. Do tính chất phức tạp của thủ tục cũng như là do nhiều vấn đề cần phải lưu tâm, chính vì vậy khi mà thực hiện thủ tục này, nhiều nhà đầu tư trong nước cũng như là những nhà đầu tư nước ngoài khi đầu tư vào Việt Nam đã gặp những vướng mắc cũng như là những cái khó khăn. Để giải quyết những vấn đề này thì hôm nay chị Dương sẽ ở đây và chia sẻ cùng mọi người những thông tin quan trọng để những nhà đầu tư có thể có được cái nhìn khách quan và chi tiết nhất đối với thủ tục này. Chị Dương ơi, theo như tôi được biết thì để được xin cấp cái giấy phép gia hạn thời hạn hoạt động của dự án đầu tư thì trước hết nhà đầu tư cần phải đáp ứng một số những cái điều kiện nhất định. Vậy thì chị có thể chia sẻ cho tôi và các quý nhà đầu tư được biết những điều kiện đấy là điều kiện gì không ạ? Vâng, liên quan đến các cái điều kiện để xin gia hạn thời hạn hoạt động của dự án đầu tư thì đối với các dự án mà không rơi vào một trong số những cái trường hợp mà không được xin gia hạn thì nhà đầu tư khi có nhu cầu sẽ được xem xét để gia hạn thời hạn hoạt động của dự án nếu như mà đáp ứng hai cái điều kiện sau đây. Thứ nhất là phù hợp với quy hoạch cấp quốc gia, phù hợp với quy hoạch của địa phương, cũng như là phù hợp với quy hoạch về phát triển đô thị, phát triển nhà ở nếu như mà dự án của nhà đầu tư là dự án xây dựng khu đô thị, xây dựng nhà ở. Thứ hai là đáp ứng các cái điều kiện về giao đất, cho thuê đất theo quy định của pháp luật về đất đai. Nếu như mà trường hợp của quý vị là dự án gắn với quyền sử dụng đất. Tuy nhiên thì nếu nhà đầu tư chỉ đáp ứng điều kiện thứ hai nêu trên thì việc xin gia hạn sẽ được tiến hành như sau. Cơ quan nhà nước sẽ xem xét và gia hạn theo từng năm cho đến khi mà có quy hoạch cụ thể của địa phương nơi mà thực hiện dự án, và nhà đầu tư chỉ tiến hành thủ tục xin gia hạn thời hạn hoạt động của dự án trong năm đầu tiên mà thôi. Bên cạnh đó thì thời hạn gia hạn hoạt động của dự án sẽ được xem xét trên cơ sở mục tiêu, quy mô cũng như là địa điểm thực hiện dự án và nhu cầu của nhà đầu tư, và thời hạn được gia hạn hoạt động của dự án sẽ không quá thời hạn tối đa mà luật đầu tư năm 2020 quy định. Lưu ý rằng nhà đầu tư cần đảm bảo thực hiện các nghĩa vụ tài chính về đất đai nếu có theo quy định của pháp luật về đất đai và pháp luật có liên quan. Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ hết sức chi tiết của chị Dương về điều kiện thực hiện thủ tục này ạ. Thì tôi có thêm một câu hỏi, đó là việc thực hiện thủ tục xin gia hạn thời hạn hoạt động của dự án đầu tư này có thể đem lại những lợi ích nào cho nhà đầu tư ạ? Vâng, về cơ bản thì việc mà xin gia hạn thời hạn hoạt động của dự án có thể đem lại những cái lợi ích nhất định cho nhà đầu tư trong dự án, cũng như là những cái yếu tố mà dự án tác động vào. Ví dụ như là vì một số lý do khách quan hay chủ quan mà nhà đầu tư chưa hoàn thành được một số cái hạng mục đầu tư theo như thời hạn dự kiến thì nhà đầu tư sẽ cần thêm thời gian để đảm bảo hoàn thành dự án. Hoặc là dự án đầu tư đang hoạt động hiệu quả, các dây chuyền sản xuất thì đáp ứng được nhu cầu thực tế và dự án này đem lại cái hiệu quả kinh tế cao cũng như là có cái tác động tích cực vào sự phát triển của địa phương, thì việc gia hạn hoạt động dự án sẽ là cái cơ sở để tạo điều kiện cho dự án tiếp tục phát triển. Vâng, thưa chị Dương, ngoài những điều kiện mà chị đã trình bày trước thì không biết là nhà đầu tư cần phải lưu ý thêm những yếu tố nào cho cái thủ tục này không ạ? Vâng, ngoài những cái điều kiện mà tôi đã trình bày trước đó thì nhà đầu tư có một số vấn đề cần lưu tâm. Thứ nhất, về thời điểm tính thời hạn hoạt động của dự án đầu tư thì theo quy định tại điều 27 Nghị định 31 năm 2021 của Chính phủ thì thời hạn hoạt động của dự án đầu tư sẽ được tính từ ngày nhà đầu tư được cấp quyết định chấp thuận chủ trương đầu tư, hoặc là quyết định chấp thuận chủ trương đầu tư đồng thời với chấp thuận nhà đầu tư, hay là giấy chứng nhận đăng ký đầu tư lần đầu.
Bên cạnh đó thì thời hạn hoạt động đối với các cái dự án đầu tư mà được nhà nước giao đất cho thuê đất chuyển mục đích sử dụng đất sẽ được tính từ ngày được cấp quyết định giao đất cho thuê đất chuyển mục đích sử dụng đất. Và nếu như mà dự án đầu tư bị chậm giao đất trên thực tế thì cái thời điểm giao đất trên thực tế sẽ là thời điểm bắt đầu tính thời hạn hoạt động của dự án đầu tư. Thứ hai, thời hạn tối đa để được xin gia hạn thời hạn hoạt động dự án đầu tư sẽ được căn cứ theo điều 44 của Luật Đầu tư năm 2020. Đối với các dự án trong khu kinh tế thì thời hạn sẽ không quá 70 năm, các dự án ngoài khu kinh tế thời hạn không quá 50 năm. Tuy nhiên thì dự án mà thực hiện tại địa bàn có điều kiện kinh tế xã hội khó khăn hay đặc biệt khó khăn, hay là các cái dự án mà có cái nguồn vốn lớn, tuy nhiên khả năng thu hồi vốn chậm thì thời hạn cũng được gia hạn và không quá 70 năm. Cảm ơn những chia sẻ của chị Dương ạ. Thì như đã đề cập ở trước, ở ngoài những cái trường hợp mà nhà đầu tư được phép gia hạn thời hạn hoạt động của dự án đầu tư thì cũng có những trường hợp mà nhà đầu tư không được phép gia hạn thời hạn hoạt động của dự án đầu tư. Thì chị Dương có thể chia sẻ cho các quý nhà đầu tư được biết là những trường hợp đó là những trường hợp nào không ạ? Vâng, có một số trường hợp thì nhà đầu tư sẽ không được xin gia hạn thời hạn hoạt động của dự án. Ví dụ như là các cái dự án đầu tư sử dụng công nghệ lạc hậu, tiềm ẩn nguy cơ gây ô nhiễm môi trường và thâm dụng tài nguyên. Và nhà đầu tư thì tham khảo cái căn cứ để xác định các cái dự án rơi vào trường hợp này tại khoản 10 và 11 của điều 27 Nghị định 31 năm 2021 của Chính phủ. Ngoài ra thì còn có trường hợp là dự án mà nhà đầu tư phải chuyển giao không bồi hoàn tài sản cho nhà nước Việt Nam hay là cho bên Việt Nam. Cảm ơn những chia sẻ hết sức chi tiết của chị Dương về điều kiện và các lưu ý đối với nhà đầu tư khi mà thực hiện thủ tục này ạ. Khi mà nhà đầu tư đã xác định được là mình đủ điều kiện để có thể được xin gia hạn thời hạn hoạt động của dự án đầu tư này rồi, thì không biết là các bước thực hiện thủ tục này được diễn ra như thế nào và nhà đầu tư cần chuẩn bị bộ hồ sơ có những thành phần hồ sơ gì ạ? Để thực hiện thủ tục xin gia hạn thời hạn hoạt động của dự án đầu tư thì quý vị cần thực hiện các bước như sau. Bước 1 là chuẩn bị hồ sơ để xin gia hạn thời hạn hoạt động của dự án theo quy định của pháp luật. Bước 2 đó là tiến hành nộp hồ sơ tại cơ quan đăng ký đầu tư, và trong quá trình xử lý hồ sơ thì có thể sẽ cần phải tiến hành điều chỉnh bổ sung nếu như mà hồ sơ chưa đầy đủ hợp lệ. Bước 3, khi hồ sơ đầy đủ hợp lệ và được cơ quan nhà nước chấp thuận thì quý vị sẽ nhận được giấy chứng nhận đăng ký đầu tư được điều chỉnh theo thời hạn hoạt động được gia hạn. Liên quan đến thành phần hồ sơ thì quý vị cần chuẩn bị những giấy tờ tài liệu như sau. Thứ nhất đó là văn bản đề nghị gia hạn hoạt động của dự án đầu tư theo mẫu quy định pháp luật. Thứ hai là quyết định chấp thuận nhà đầu tư hay quyết định chấp thuận chủ trương đầu tư hoặc là giấy chứng nhận đăng ký đầu tư nếu như dự án rơi vào trường hợp mà không thuộc diện phải xin chấp thuận, hoặc là các giấy tờ có giá trị pháp lý tương đương khác. Thứ ba là giấy chứng nhận quyền sử dụng đất hoặc giấy tờ có giá trị pháp lý tương đương nếu như mà dự án có gắn với quyền sử dụng đất. Thứ tư, quý vị cần chuẩn bị ít nhất một trong các cái tài liệu để chứng minh năng lực tài chính của nhà đầu tư, đó là báo cáo tài chính của 2 năm gần nhất, hoặc là cam kết hỗ trợ tài chính của công ty mẹ, của tổ chức tài chính, hoặc là bảo lãnh về năng lực tài chính của nhà đầu tư, hay giấy tờ có giá trị tương đương để chứng minh. Bên cạnh đó thì nếu như nhà đầu tư không trực tiếp tiến hành thủ tục này tại cơ quan nhà nước có thẩm quyền thì cần có văn bản ủy quyền cho cá nhân đại diện thực hiện thủ tục và giấy tờ pháp lý của người thực hiện thủ tục. Và cuối cùng trong quá trình chuẩn bị cũng như là quá trình xử lý hồ sơ thì quý vị cần chuẩn bị một số giấy tờ đặc thù có liên quan khác theo yêu cầu của cơ quan nhà nước có thẩm quyền. Xin cảm ơn câu trả lời của chị Dương ạ. Kính thưa quý nhà đầu tư, từ đầu chương trình đến giờ thì chúng ta đã được nghe những chia sẻ hết sức là chi tiết của chị Dương liên quan đến những quy định pháp luật cũng như là thủ tục để thực hiện việc gia hạn thời hạn hoạt động của dự án đầu tư. Tiếp theo chương trình thì như thường lệ, ban biên tập của chương trình đã chọn ra một số những câu hỏi tiêu biểu nhất liên quan đến vấn đề của chúng ta ngày hôm nay. Và sau đây thì tôi xin được đọc câu hỏi để nhờ chị Dương giúp các bạn giải đáp ạ. Vâng, tôi rất sẵn lòng. Câu hỏi được gửi đến từ bạn Thu Minh ạ. Dự án đầu tư của công ty tôi sắp kết thúc thời hạn đã đăng ký. Nay tôi muốn gia hạn thời hạn hoạt động của dự án. Vậy thì tôi phải dựa trên những yếu tố nào để có thể gia hạn thời hạn hoạt động của dự án ạ? Mong chị Dương giải đáp giúp bạn Thu Minh cũng như là quý nhà đầu tư ở đây ạ. Vâng, đối với câu hỏi của bạn Thu Minh ạ thì tôi xin trả lời như sau ạ.
Đối với những dự án đầu tư đã đáp ứng được các cái điều kiện để xin gia hạn thời hạn hoạt động của dự án theo quy định của pháp luật, thì thời hạn gia hạn hoạt động của dự án sẽ được xem xét trên cơ sở mục tiêu, quy mô và địa điểm thực hiện dự án, cũng như là nhu cầu của dự án, nhu cầu của nhà đầu tư, và không vượt quá thời hạn tối đa mà luật đầu tư năm 2020 quy định. Nhà đầu tư cần cụ thể hóa những nội dung này trong hồ sơ để được cơ quan nhà nước có thẩm quyền xem xét và chấp thuận cho gia hạn. Bởi vì là một trong những cái điều kiện quan trọng để được xin gia hạn thời hạn hoạt động của dự án đó là phải phù hợp với quy hoạch cấp quốc gia, phù hợp với quy hoạch của địa phương nơi mà dự án đang được thực hiện. Bên cạnh đó thì lưu ý rằng trong quá trình xử lý hồ sơ, nếu có vấn đề liên quan cần làm rõ, bổ sung hay điều chỉnh thì nhà đầu tư cũng cần chuẩn bị các cái tài liệu để giải trình. Xin cảm ơn lời giải đáp của chị Dương ạ. Kính thưa quý vị khán giả, chương trình tư vấn pháp luật của công ty luật trách nhiệm hữu hạn TLK về chủ đề xin gia hạn thời hạn hoạt động của dự án đầu tư tới đây là kết thúc. Xin cảm ơn chị Dương đã đồng hành cùng chúng tôi trong chương trình tư vấn pháp luật về đầu tư ngày hôm nay. Cảm ơn chị đã có những chia sẻ vô cùng thực tiễn liên quan tới thủ tục này ạ. Vâng, cảm ơn Hà Anh và cảm ơn quý nhà đầu tư. Tôi rất vui khi có cơ hội đồng hành cùng chương trình ngày hôm nay và rất mong sẽ được gặp lại quý vị trong các số tiếp theo của chương trình tư vấn pháp luật của công ty luật trách nhiệm hữu hạn TLK. Kính thưa quý vị khán giả, thông qua chương trình tư vấn pháp luật của chúng tôi ngày hôm nay, nếu như quý vị khán giả còn những thắc mắc, vướng mắc liên quan đến thủ tục xin gia hạn thời hạn hoạt động của dự án đầu tư, hoặc cần tư vấn chuyên sâu, nhận các dịch vụ pháp lý liên quan tới các lĩnh vực khác như doanh nghiệp, kế toán thuế, tố tụng, dân sự, xúc tiến thương mại hoặc các lĩnh vực khác, thì hãy liên hệ với chúng tôi thông qua đường dây nóng 097 211 8764 hoặc thông qua email info@tlklaphone.vn hoặc comment trực tiếp dưới video này. Chúng tôi sẽ giải đáp cho quý vị và các bạn trong thời gian sớm nhất. Ngoài ra, TLK rất mong có được sự quan tâm và chia sẻ của quý vị khán giả. Đừng quên nhấn like, share video này và theo dõi kênh YouTube của TLK để có thể theo dõi những video mới nhất với chủ đề hấp dẫn hơn. Xin chào và hẹn gặp lại!